Ở ngoài thân thiết không rõ ràng, mập mờ không minh bạch, nên vị hôn thê muốn hủy hôn với anh ta. Nhưng gia đình người đàn ông lại không chịu. Hôm nay Lâm Ngọc Giao cùng Phó Hoài Nghĩa về nhà. Nhưng ở cầu thang lại gặp Lục Giang Đình và gia đình anh ta. Ngọc Giao, anh ta là ai? Sao mà quên nhanh thế? Năm ngoái mới gặp mà. Lộc Tòng cẩn thận nhớ lại, mới nhận ra người đi sau Lâm Ngọc Giao là một trong hai chàng trai từng đến nhà họ chuẩn bị uống rượu mừng. Là một trong số đó. Đây không phải bạn thân của Giang Bình sao? Sao anh ta lại đi với Ngọc Giao? Là anh à? Anh là bạn của Giang Bình nhà chúng tôi. Trước đây thôi. Ý các người là gì? Giang Đình, anh nói Ngọc Giao không thể cưới anh nữa là vì anh ta sao? Lục Giang Đình im lặng, không thừa nhận cũng không phủ nhận. Nhưng chị gái Lục Giang Đình, Lục Giang Vinh cảm thấy chuyện đúng là như vậy. Ngọc Giao, cô và Giang Đình yêu nhau bao năm, đã quen biết bao năm. Cô không thể vì một tên mặt trắng mà bỏ rơi anh ấy được. Phụ nữ chúng ta phải trung thủy, phải biết giữ thể diện, không thể như cô. Phó Hoài Nghĩa nghe vậy, tức giận như một con sư tử sắp bùng nổ. Khi cô nói những lời này, đã hỏi qua Lục Giang Đình chưa? Tôi hỏi anh ấy cái gì? Anh ấy nói cô không thể cưới anh ấy nữa. Tôi hỏi lý do, anh ấy không nói. Tôi đành phải tự mình xem. Giờ tôi thấy rồi. Cô đi cùng tên mặt trắng này về nhà. Cô ta nhìn xuống túi quà trong tay Phó Hoài Nghĩa, lại thốt lên kinh ngạc. Hai người đang sống chung rồi sao? Phó Hoài Nghĩa khiêu khích nhìn Lục Giang Đình. Khuôn mặt Lục Giang Đình khó coi đến cực điểm. Dù anh và Lâm Ngọc Giao không thể đến với nhau, rõ ràng không phải vì Phó Hoài Nghĩa. Nhưng bây giờ, thấy Phó Hoài Nghĩa được ở bên Ngọc Giao, anh vẫn vô cùng ghen tị. Tôi đã hủy hôn với Lục Giang Đình từ lâu. Bây giờ tôi ở bên ai cũng không liên quan đến các người. Sao lại không liên quan? Cô thế này gọi là gì? Lục Giang Đình đã cưới Phương Tình rồi. Sao các người còn mặt mũi để nói tôi? Nếu không phải anh ta dây dưa không rõ với Phương Tình, chúng ta có đến bước này không? Trước đây tôi đã nói, tôi thật sự hối hận vì quen anh. Giờ tôi cảm thấy gặp anh, từng suýt cưới một người như anh, đúng là nỗi hổ thẹn hơn 20 năm của tôi. Lục Giang Đình cảm thấy cả người đau đớn. Ngọc Giao, sao cô có thể nói thế? Chẳng lẽ không nên nói sao? Anh rõ ràng biết chúng ta đến bước này là vì cái gì? Sao anh không nói rõ với bố và chị gái anh? Anh trốn sau lưng làm gì? Chẳng lẽ anh còn muốn đổ nước bẩn lên người tôi? Đồ hèn nhát. Lục Giang Đình, tên đàn ông vô liêm sỉ. Anh ta sắp cưới Phương Tình rồi. Sao còn mặt mũi dẫn bố và chị gái đến tìm tôi? Anh lấy đâu ra mặt mũi? Hung dữ cái gì? Giang Đình nhà chúng tôi từ nhỏ đã thật thà, đâu như mấy người phụ nữ các cô lắm trò mèo. Cô thay lòng đổi dạ, mê tên mặt trắng này, còn lén lút nhờ lãnh đạo mai mối cho anh ấy và Phương Tình. Cô chẳng qua muốn đổ cái chậu bẩn vốn là của cô lên đầu Giang Đình nhà chúng tôi. Lời này khiến Phó Hoài Nghĩa tức điên. Anh rất muốn xông lên đánh Lục Giang Đình một trận. Lục Giang Đình, đồ rùa rụt cổ, cắn xích sắt, cố tình làm tên khốn đảo lộn trắng đen. Mấy ngày nay tôi đã nghĩ kỹ, Lão Vương không thể vô cớ mai mối tôi với Phương Tình. Chắc chắn có người hưởng lợi. Nói xong, anh ta liếc nhìn Phó Hoài Nghĩa. Anh ám chỉ tôi sao? Sao tôi không biết? Lão Vương lại nghe lời tôi đến thế. Phó Hoài Nghĩa tức đến bật cười, vốn không định lên tiếng, giờ cũng không nhịn được nữa. Anh đưa túi dao cho Lâm Ngọc Giao, rồi kéo mạnh Lục Giang Đình đang trốn sau lưng Lục Giang Vinh lôi ra ngoài. Anh làm gì thế? Có gì từ từ nói. Không được đánh người. Anh có dám đi với tôi tìm Lão Vương đối chất ngay bây giờ không? Đối chất? Anh dám nói khi Lão Vương mai mối tôi với Phương Tình? Anh chẳng làm gì sao? Sáng hôm đó tôi bắt gặp anh hốt hoảng chạy ra từ nhà Phương Tình, có đúng không? Lục Giang Đình vô thức nhìn sang Lâm Ngọc Giao. Anh nghĩ nếu không phải Phương Tình cố ý,
Chuyện này có thể khiến ai cũng biết không? Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao ra hiệu bằng mắt cho Phó Hoài Nghĩa. Bảo anh thả Lục Giang Đình ra. Phó Hoài Nghĩa mới buông tay. Anh dẫn bố và chị gái anh đi đi. Chuyện giữa chúng ta, anh tự giải thích rõ với họ. Đừng tìm tôi nữa. Sau này cũng đừng đến. Ngọc Giao, chúng ta không nên kết thúc thế này. Chúng ta rõ ràng nên cưới nhau. Đã đến bước cuối cùng. Sao lại đến nông nỗi này? Tại sao đến bước này, anh không biết sao? Chính anh nói. Anh không thể từ chối Phương Tình. Với trạng thái này, anh cưới ai cũng là hại người ta. Chỉ khi anh cưới Phương Tình mới là kết cục tốt cho tất cả. Như vậy, anh có thể danh chính ngôn thuận chăm sóc mẹ con Phương Tình. Sẽ không còn ai ngăn cản anh đối tốt với họ. Hừ, con góa phụ đó sao xứng với Giang Đình nhà chúng tôi. Cô ta tái hôn, còn dẫn theo một đứa con riêng. Lại lớn hơn Giang Đình. Giang Đình, con đừng hồ đồ. Từ nhỏ con là niềm tự hào của gia đình. Sao có thể để một con góa phụ phá hủy chứ? Giang Đình, Ngọc Giao vẫn tốt hơn. Lục Giang Đình nhìn Lâm Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao không muốn dây dưa với anh ta nữa. Cô không nhìn anh ta. Phó Hoài Nghĩa tức giận, lại muốn động tay. Cút đi. Lục Giang Đình hít sâu một hơi. Bố. Chị, chúng ta đi thôi. Đi, vợ con chạy theo người khác. Con cứ thế đi à? Con đã cưới rồi, thì có thể hủy chứ. Trước đây con với Ngọc Giao sắp làm đám cưới. Cũng hủy hôn còn gì. Không giống nhau. Con và Phương Tình đã đăng ký kết hôn rồi. Đã đăng ký thật rồi. Vâng, không thể đổi ý. Hôn nhân quân nhân không phải trò đùa. Không thể đổi ý. Trời ơi, con thật hồ đồ. Lục Giang Vinh tức giận dậm chân. Cô cảm thấy mình và bố đi chuyến này chỉ là trò cười. Giấy đăng ký kết hôn đã làm rồi, còn gì để nói nữa. Sau đó, hai người chỉ đành mặt mày tối sầm đi xuống lầu. Ngọc Giao, xin lỗi. Tôi sẽ nói rõ với họ. Sau này sẽ không làm phiền cô nữa. Nói xong, anh ta cũng đi xuống lầu. Tâm trạng tốt đẹp bị cả nhà họ phá hủy. Lâm Ngọc Giao cầm dao đi nấu cơm. Phó Hoài Nghĩa ngồi trên ghế nhỏ nhặt rau. Thấy Lâm Ngọc Giao không vui, anh cũng không dám lên tiếng, chỉ cắm cúi làm việc. Cho đến khi Lâm Ngọc Giao thấy cọng rau muống bị vứt hết cả đi, không nhịn được lên tiếng, mới phá vỡ sự im lặng. Cọng rau này ăn được không? Phó Hoài Nghĩa ngơ ngác nhìn đống cọng rau muống. Cậu làm thế này. Nhìn đây, bóp xẹp nó, xé đôi từ giữa. Như vậy dễ ngấm dầu muối hơn. Làm thế này hiểu chưa? Cô làm mẫu vài cọng. Nói nửa ngày không được đáp lại. Ngọc Giao nghiêng đầu nhìn anh, mới thấy anh cứ nhìn chằm chằm mặt mình. Mặt tôi dính lá à? Không, tôi chỉ nghĩ. Lục Giang Đình chắc hối hận muốn chết. Đừng nghĩ lung tung. Nhanh nhặt rau đi, Giao Giao. Tôi muốn mua một căn nhà làm nhà cưới của chúng ta. Tôi biết một chỗ có nhà khá ổn, lại gần trường học. Sau này tiện cho con chúng ta đi học. Nói chuyện này bây giờ sớm quá không? Không sớm, cô xem, Lục Giang Đình sắp cưới rồi. Tôi hỏi rồi, nhà bên đó 300 tệ 1 mét vuông. Chúng ta mua 100 mét vuông cần 3 vạn tệ. Tôi hiện có 2 vạn. Đến lúc đó tôi vay bố mẹ thêm 1 vạn là đủ rồi. Vậy nhà cưới chúng ta cùng mua nhé. Hiện tôi cũng có hơn 1 vạn tệ. Sao được chứ? Cô xem, nhà nào cưới vợ mà để vợ bỏ tiền mua nhà. Chuyện nhà ở nên để tôi lo. Đừng vay tiền bố mẹ cô. Tôi với cô cùng bỏ tiền mua nhà, ghi tên cả hai chúng ta. Chuyện này mà đồn ra ngoài, người ta cười chết tôi. Bố mẹ tôi biết cũng không đồng ý. Họ cũng sẽ bị người ta cười. Không cần tiền cô. Mua nhà xong cũng ghi tên cô. Chúng ta chẳng phải sắp cưới sao? Đương nhiên rồi, vậy sao cô tính toán rõ ràng với tôi thế? Nói thế là sao? Cưới nhau rồi, tiền của tôi là của gia đình này. Còn tiền của cô là của ai? Của cô là của cô. Của tôi cũng là của cô. Thôi được, nếu vậy, cứ lấy tiền của tôi mua nhà. Chẳng phải cũng thế sao? Nếu không thì tiền của cô và tôi cứ để dành. Chuyện nhà cửa để bố mẹ tôi lo.
Dù sao cũng bỏ lời rồi. Vay 1 vạn cũng là vay. Vay 3 vạn cũng là vay. Cô không muốn căn nhà này dính dáng gì đến tôi. Gì cơ? Nếu thế thì... Thôi được, cậu tự mua đi. Đợi tôi đủ tiền, tôi cũng tự mua một căn. Đừng mà, tôi không có ý đó. Cô nghĩ thế thì tôi oan chết mất. Vậy cậu nói mua thế nào? Được rồi, nghe cô. Cô nói mua thế nào thì mua thế nào. Thế còn tạm được. Mà lúc này nhà Lộc Giác đã âm ý cả lên. Phương Tình nói Lâm Ngọc Giao thích người khác, nên kiên quyết không lấy Lục Giang Đình. Cô ta dùng Lục Giang Đình làm bia đỡ đạn. Anh ta sao chịu được cơn giận này. Lục Giang Vinh vừa đi tìm Lâm Ngọc Giao, mới biết không phải vậy. Về nhà liền cãi nhau với Phương Tình.